Vẫn liên quan đến tin về chính trị, gặp gỡ những người có công trong trận chiến biên giới phía Bắc nhưng không đề cập Tàu Cộng. Theo Đài Á Châu Tự Do đưa tin, Bộ Lao động Thương binh Xã hội cùng với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vào ngày 23 tháng 1 tiến hành tổ chức một cuộc gặp gỡ một số đại biểu thương binh, gia đình liệt sĩ được cho là có công trong trận chiến bảo vệ biên giới phía Bắc năm 1979 chống Tàu Cộng. Mang báo của Thông tấn xã Việt Nam loan tin nói rõ có tất cả là 238 người tham dự. Viên chức nhà nước cao cấp nhất tại buổi gặp gỡ là ông Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Lê Tấn Dũng đến dự và đưa ra cam kết nhà nước sẽ chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho những người có công trong trận chiến bảo vệ biên giới phía Bắc. Những người đã bị nhà cầm quyền bỏ mặc hơn 30 năm qua. Tuy vậy, bản tin không hề nêu tên Tàu Cộng. Nước đã nổ súng tấn công trước trên toàn tuyến biên giới phía Bắc vào ngày 17 tháng 2 của năm 1979.